nhà. Đố mọi người biết bây giờ là mấy giờ không? Mình sẽ cho mọi người xem. Đây nha cả nhà, bây giờ là 19h32, 7h30 tối rồi. Nhưng mà bây giờ mặt trời mới bắt đầu lặn. Mặt trời bây giờ mới bắt đầu lặn. Ở bên Canada thì sẽ hay có, và mùa hè sẽ bắt đầu chuyển giờ giấc theo Daylight Saving Time. Mọi người có thể lên Google search là mọi người sẽ hiểu về cái múi giờ đổi ở bên Canada. Rất là đẹp nha cả nhà. Wow. Mình cực kỳ thích thời tiết như thế này luôn.